Thương xá Việt Hoa tự hào là nơi lý tưởng với bãi đậu xe an toàn rộng rãi trên 320.000 square feet, thuận tiện trong vùng Southwest Houston. Bãi đậu xe an toàn rộng rãi, địa điểm thuận tiện tại khu Southwest Houston, từ lâu đã trở thành một trung tâm sinh hoạt mua bán sầm uất của người Việt tại Houston. Thương xá Việt Hoa thích hợp cho mọi loại hình dịch vụ từ cửa tiệm hàng hóa, food court, văn phòng dịch vụ, văn phòng bác sĩ, nha sĩ, luật sư, địa ốc, bảo hiểm, v.v. Ngôi chợ Việt Hoa được đông đảo đồng hương tín nhiệm với trên 27 năm phục vụ thực phẩm và gia dụng. Thực phẩm tại Việt Hoa luôn được lựa chọn từ nhiều nguồn cung cấp an toàn, tươi ngon và giá cả hợp lý. Từ hàng rau cải xanh, trái cây đến hải sản tươi sống, thịt heo bò gà, đồ khô, đồ gia dụng đến thức ăn nấu sẵn thơm ngon. Đặc biệt, quý khách được tặng thẻ VIP được giảm 2% mỗi lần đi chợ. Nếu quý vị muốn mua số lượng nhiều, thương xá còn có Sun's Wholesale Club bán đầy đủ các mặt hàng thức ăn và đồ dùng Á Đông và Mỹ cho các cơ sở thương mại và gia đình với giá đặc biệt wholesale. Quý vị hãy đến ngay với Sun's Wholesale Club để được miễn phí membership, tiết kiệm được thật nhiều cho ngân khoản gia đình. Kingsway Buffet Restaurant khang trang lịch sự, trên 300 chỗ ngồi, đón mời thực khách với nhiều món ăn không giới hạn như sushi, sashimi, sườn nướng đại hàng, beef steak, crawfish, trên 100 món tiên xào Việt Hoa đặc biệt, trưa 6.95 đồng, tối 8.95 đồng, cuối tuần 10.95 đồng, trẻ em dưới 2 tuổi miễn phí. Nếu quý vị thích chỗ ngồi yên tĩnh hơn để thưởng thức một nồi lẩu nóng hổi cùng gia đình, thì tại thương xá này đã có Hot Pot City, một nhà hàng có nhà bếp chuyên nghiệp chế biến các loại lẩu với bí quyết độc đáo, thơm ngon hết chỗ chê. Với giá cả phải chăng, quý vị có nhiều chọn lựa các loại lẩu mùi vị đặc biệt như lẩu Mông Cổ, lẩu dược thảo bổ dưỡng, lẩu Nhật Shabu Shabu, lẩu Thái Suki và lẩu dê Việt Nam, và nhiều món ngon đặc biệt từ nguồn nguyên liệu thịt đặc biệt, hải sản tươi, rau tươi và nhiều loại nấm lạ bổ dưỡng. Happy hours hàng ngày từ 5 đến 7 giờ chiều.